Xin chào các bạn, đây là Gina kể chuyện và đêm nay, trong chương trình kể chuyện đêm khuya, mình sẽ đưa các bạn vào một hành trình tình yêu ngọt ngào mà bí ẩn. Bạn đã bao giờ nghe thấy tiếng lòng của người mình yêu trong màn đêm tĩnh lặng chưa? Tang Miên, một cô gái bình thường, bỗng phát hiện những lời thì thầm từ chậu hoa, từ chiếc nhẫn, dẫn cô đến gần Ứng Chỉ, chàng trai giấu kín một tình yêu sâu đậm. Liệu bí mật ấy sẽ đưa họ đến định mệnh hay chỉ là giấc mơ thoáng qua? Hãy cùng Gina khám phá lời thì thầm trong đêm ngay bây giờ. Chương 1, tiếng nói bí ẩn. Dưới ánh trăng mờ ảo, ký túc xá nữ chìm trong tĩnh lặng. Những cơn gió đầu xuân lùa qua khung cửa sổ, mang theo cái se lạnh của màn đêm. Tang Miên, cô gái với mái tóc dài buộc cao, đang cuộn mình trong chăn, mơ màng chìm vào giấc ngủ. Nhưng đúng lúc ấy, một tiếng động nhỏ từ ban công khiến cô giật mình tỉnh giấc. Cô ngồi dậy, dụi mắt, lắng nghe. Không có gì ngoài tiếng gió rì rào. Có lẽ chỉ là tiếng lá cây xào xạc, cô tự nhủ, rồi định nằm xuống. Nhưng ngay khi đầu vừa chạm gối, một giọng nói trầm trầm, mang theo chút bất mãn, vang lên từ phía ban công. Hừ, lạnh chết mất thôi. Tang Miên cứng người. Giọng này là giọng nam. Trong ký túc xá nữ, giữa đêm khuya, làm sao có thể có đàn ông? Cô nắm chặt chăn, tim đập thình thịch, cố gắng thuyết phục bản thân rằng mình đang mơ. Nhưng giọng nói ấy lại tiếp tục, lần này mang theo chút hoang mang. Ai lại nghịch ngợm đội nội y lên đầu tôi thế này? Cái gì? Nội y? Tang Miên suýt nữa hét lên. Cô nhớ ra sáng nay mình đã giặt bộ đồ ngủ mới và phơi trên ban công, nhưng đội lên đầu ai cơ chứ? Không thể nào. Cô cắn môi, cố giữ bình tĩnh, nhưng giọng nói kia vẫn không ngừng vang lên, như thể đang độc thoại. Sao tôi lại ở ký túc xá nữ? Kỳ lạ thật. Giá mà đây là ký túc xá của Tang Miên, tôi nhất định sẽ không phản nàn nữa. Tang Miên, cô trợn mắt, cả người như bị sét đánh. Người này vừa gọi tên cô. Là ai mà dám cả gan xâm nhập ký túc xá của cô giữa đêm khuya? Một kẻ biến thái? Hay ma quỷ? Tang Miên nuốt nước bọt, cảm giác lạnh toát chạy dọc sống lưng. Cô không mê tín, nhưng giữa màn đêm tĩnh mịch, những suy nghĩ đáng sợ cứ tự động ùa về. Không được, dù là người hay quỷ, cô cũng không thể để yên. Tang Miên hít một hơi thật sâu, với tay lấy cây chổi dựng ở góc phòng. Cô nhẹ nhàng bước xuống giường, từng bước thận trọng tiến về phía cửa ban công. Tay cô run run nắm chặt cán chổi, như thể đó là vũ khí duy nhất bảo vệ mình. Cánh cửa ban công khẽ kêu cạch khi cô đẩy ra. Ánh trăng nhàn nhạt chiếu lên sàn gỗ, làm hiện lên bóng dáng mảnh mai của cô. Tang Miên nheo mắt, nhìn quanh. Ban công trống rỗng, chỉ có chậu hoa tulip hồng phấn đặt trên bệ đá, bên cạnh là bộ đồ ngủ của cô, đung đưa trong gió. Không một bóng người. Cô cau mày, lẩm bẩm, chẳng lẽ mình tưởng tượng ra? Nhưng đúng lúc ấy, giọng nói kia lại vang lên, lần này đầy phấn khích. Oa, ông trời đúng là nghe thấu lòng tôi. Đây thật sự là ký túc xá của Tang Miên. Tang Miên giật mình, suýt làm rơi cây chổi. Giọng nói ấy như ở ngay bên tai, rõ ràng đến mức khiến cô sởn gai ốc. Cô xoay người, nhìn chằm chằm chậu hoa tulip, rồi lại nhìn bộ đồ ngủ, cố tìm kiếm bất kỳ dấu hiệu bất thường nào. Nhưng mọi thứ vẫn yên tĩnh, không có gì ngoài tiếng gió. Kỳ lạ thật, sao nàng nửa đêm không ngủ mà ra quét rác? Giọng nói tiếp tục, mang theo chút nghi hoặc. Chẳng lẽ nàng mộng du vì nghĩ đến tôi? Tang Miên suýt phì cười, nhưng đồng thời cũng thấy khó tin. Mộng du vì ai cơ? Cô và người này quen biết sao? Cô cố gắng nhớ lại, và bất chợt một cái tên lóe lên trong đầu. Giọng nói này nghe giống Ứng Chỉ, bạn học cùng lớp của cô. Ứng Chỉ, anh chàng cao lớn, lạnh lùng, lúc nào cũng nhìn cô bằng ánh mắt hờ hững, như thể cô chỉ là không khí. Nhưng tại sao giọng của anh ta lại xuất hiện ở đây? Và còn những lời lẽ kỳ quái này nữa. Tang Miên đứng sững, đầu óc rối như tơ vò. Cô hít sâu, lấy hết can đảm, gọi khẽ, Ứng Chỉ. Không có tiếng trả lời, nhưng ngay giây tiếp theo, giọng nói ấy bùng nổ, đầy kích động. À, nàng vừa gọi tên tôi. Trời ơi, ngay cả trong mộng du cũng nghĩ đến tôi. Tang Miên, nàng nhất định thích tôi rồi. Tang Miên trợn tròn mắt, thích cái gì mà thích? Cô chỉ đang cố xác minh xem mình có điên hay không thôi. Nhưng giọng nói ấy vẫn không dừng lại, tiếp tục lẩm bẩm. Nàng mặc áo ngủ trông đáng yêu quá, muốn thử xem gò má nàng có mềm mại như tôi tưởng tượng không? Tang Miên cảm thấy mặt mình nóng bừng. Đáng yêu, gò má mềm mại. Ứng Chỉ mà cô biết đâu có nói những lời xến sẩm thế này. Cô nhìn quanh, cố tìm nguồn gốc của giọng nói, nhưng ban công vẫn trống không. Chỉ có chậu hoa tulip lặng lẽ đứng đó, như đang cười nhạo sự hoang mang của cô. Cô lắc đầu, tự nhủ, chắc chắn là mình mệt quá nên sinh ảo giác. Đi ngủ thôi, ngày mai sẽ ổn. Tang Miên buông cây chổi, quay vào phòng, đóng cửa ban công lại. Nhưng khi cô vừa bước đến bên giường, giọng nói ấy lại vang lên, nhỏ nhẹ như một lời thì thầm. Miên Miên, mau đi ngủ đi, đừng để lạnh. Nếu nàng bị cảm, tôi sẽ đau lòng lắm. Tang Miên dừng bước, tim bất giác đập nhanh hơn. Đau lòng? Ứng Chỉ, anh đang nói gì vậy? Cô kéo chăn trùm kín đầu, cố xua đi những suy nghĩ rối rắm. Nhưng trong màn đêm tĩnh lặng, giọng nói ấy như một hạt giống nhỏ, gieo vào lòng cô một cảm giác kỳ lạ, vừa tò mò, vừa khó hiểu. Cô nhắm mắt,
tự nhủ rằng mọi thứ chỉ là một giấc mơ. Nhưng sâu thẳm trong lòng, Tăng Miên biết câu chuyện này chỉ vừa mới bắt đầu. Chương 2, chậu hoa nói chuyện. Sáng hôm sau, ánh nắng đầu xuân len qua khung cửa sổ, chiếu lên gương mặt còn ngái ngủ của Tăng Miên. Cô ngồi dậy, tóc tai rối bù, cố nhớ lại những gì xảy ra đêm qua. Giọng nói của Ứng Chỉ, những lời lẩm bẩm kỳ lạ và cả cảm giác hoang mang như trong mơ, tất cả vẫn còn văng vẳng trong đầu cô. Tăng Miên lắc đầu, tự nhủ, chắc chắn là mình mệt quá nên tưởng tượng. Làm gì có chuyện Ứng Chỉ xuất hiện ở ban công chứ? Cô bước ra ban công, ánh mắt vô thức hướng về chậu hoa tulip hồng phấn đặt trên bệ đá. Những cánh hoa mỏng manh khẽ đung đưa trong gió, trông chẳng có gì bất thường. Nhưng khi nhìn kỹ, Tăng Miên cứng người. Bộ đồ ngủ mới tinh của cô, thứ mà cô giặt và phơi tối qua, đang treo lơ lửng trên chậu hoa, như thể ai đó cố tình đặt nó lên đầu chậu hoa. Tăng Miên cau mày, tiến lại gần. Cô đưa tay chạm vào cánh hoa, kiểm tra xem có gì kỳ lạ không. Nhưng chậu hoa vẫn im lặng, không một âm thanh. Cô thở phào, tự cười chính mình, Tăng Miên, mày đúng là điên rồi. Chẳng lẽ lại nghĩ chậu hoa biết nói? Cô định quay vào phòng thì bất chợt, giọng nói trầm ấm quen thuộc lại vang lên, mang theo chút tủi thân. Đây, lạnh cả đêm, suýt nữa tôi đông thành băng rồi. Miên Miên, nàng thật nhẫn tâm để tôi ở đây sao? Tăng Miên giật mình, suýt làm rơi bộ đồ ngủ. Cô xoay người, nhìn quanh ban công, vẫn không một bóng người. Ánh mắt cô dừng lại ở chậu hoa tulip, tim đập thình thịch. Không thể nào, giọng nói này thực sự phát ra từ đó. Cô nuốt nước bọt, thì thầm, Ứng Chỉ, là anh sao? Không có tiếng trả lời, nhưng ngay sau đó, giọng nói kia lại vang lên, lần này đầy phấn khích. Trời ơi, nàng lại gọi tên tôi. Miên Miên, nàng có phải đang nghĩ đến tôi không? Ôi, tôi hạnh phúc muốn chết mất. Tăng Miên đứng sững, cả người như hóa đá. Cô nhìn chằm chằm chậu hoa, đầu óc quay cuồng. Đây không phải ảo giác, giọng nói ấy rõ ràng là của Ứng Chỉ, nhưng tại sao lại phát ra từ một chậu hoa? Cô đưa tay sờ vào cánh hoa, cảm nhận sự mềm mại dưới đầu ngón tay. Chậu hoa vẫn yên lặng, nhưng giọng nói của Ứng Chỉ lại tiếp tục, như thể anh đang độc thoại trong một thế giới chỉ có mình anh. Nàng đứng gần quá, tim tôi đập mạnh muốn vỡ rồi. Miên Miên, nàng có biết tôi ban ngày đã sai thế nào không? Tôi không nên lạnh lùng với nàng như vậy, tôi thật đáng trách. Tăng Miên trợn mắt, lạnh lùng. Cô nhớ lại Ứng Chỉ ở lớp học, luôn ngồi ở góc phòng, ánh mắt hờ hững, chẳng bao giờ bắt chuyện với cô. Nhưng giờ đây, anh lại nói những lời này, qua một chậu hoa. Cô lùi lại một bước, cảm thấy cả thế giới như đảo lộn. Cô tự tát nhẹ vào má, cố làm mình tỉnh táo. Không thể nào. Ứng Chỉ cao 1m8, đẹp trai ngời ngời, làm sao biến thành chậu hoa được? Chắc chắn là mình bị ám ảnh rồi. Nhưng giọng nói của Ứng Chỉ lại vang lên, lần này mang theo chút hờn dỗi. Miên Miên, nàng đừng nghi ngờ tôi thật sự ở đây mà. Nàng nhìn bộ đồ ngủ trên đầu tôi xem, có phải rất đáng thương không? Nếu nàng mang tôi vào phòng, tôi sẽ không lạnh nữa. Tăng Miên nhìn chậu hoa, rồi lại nhìn bộ đồ ngủ, cảm giác như mình đang trong một bộ phim viễn tưởng. Cô lẩm bẩm, được rồi, dù anh là ma quỷ hay chậu hoa, tôi cũng không sợ. Cô hít sâu, ôm chậu hoa vào lòng, cẩn thận mang nó vào phòng và đặt lên bàn học. Khi đặt chậu hoa xuống, cô vô tình chạm vào cánh hoa và giọng Ứng Chỉ lại vang lên, đầy phấn khích. Miên Miên ôm tôi, nàng thật sự ôm tôi. Trời ơi, tôi là chậu hoa hạnh phúc nhất thế gian này. Tăng Miên suýt nữa bật cười. Hạnh phúc nhất? Cô nhìn chậu hoa, lắc đầu ngao ngán. Nếu đây thực sự là Ứng Chỉ, thì anh đúng là một Ứng Chỉ hoàn toàn khác, không lạnh lùng, không kiêu ngạo, mà ngây ngô và đáng yêu đến lạ. Cô ngồi xuống ghế, chống cằm nhìn chậu hoa. Ứng Chỉ, anh rốt cuộc là ai? Tại sao lại ở đây, còn nói những lời kỳ lạ như vậy? Tất nhiên, chậu hoa không trả lời, nhưng giọng nói của Ứng Chỉ lại vang lên, nhẹ nhàng như một lời thì thầm. Miên Miên, tôi chỉ muốn ở gần nàng một chút. Dù chỉ là một chậu hoa, tôi cũng thấy mãn nguyện rồi. Tăng Miên cảm thấy tim mình khẽ rung lên. Cô nhìn những cánh hoa hồng phấn, bất giác mỉm cười. Dù đây là mơ hay thực, cô biết, từ khoảnh khắc này, cuộc sống của cô đã thay đổi. Một bí mật kỳ lạ, mang tên Ứng Chỉ, đang chờ cô khám phá. Cô đứng dậy, chuẩn bị đi học, nhưng trước khi rời khỏi phòng, cô quay lại nhìn chậu hoa. Ứng Chỉ, nếu anh thật sự ở đó, thì đừng lải nhải nữa. Tôi đi học đây. Chậu hoa im lặng, nhưng đâu đó trong không khí, Tăng Miên như nghe thấy một tiếng cười khe khẽ, ấm áp và đầy yêu thương. Chương 3, bí mật trong chiếc nhẫn. Đêm đen như mực, ánh đèn neon từ xa hắt qua khung cửa sổ ký túc xá nam, tạo thành những vệt sáng mờ nhạt trên sàn nhà. Tăng Miên mở mắt, nhưng mọi thứ trước mặt cô không phải là căn phòng quen thuộc của ký túc xá nữ. Cô thấy mình nằm trên một chiếc giường xa lạ, bên cạnh là một bàn tay lớn với những ngón tay thon dài, đeo một chiếc nhẫn bạc lấp lánh. Cô sững sờ nhận ra, bằng một cách kỳ diệu nào đó, cô đã trở thành chiếc nhẫn ấy, chiếc nhẫn mà Ứng Chỉ luôn đeo trên ngón tay. Trái tim cô đập mạnh, không phải vì sự kỳ lạ của tình huống, mà vì gương mặt của Ứng Chỉ đang ở ngay trước mắt. Anh nằm nghiêng trên giường, đôi mắt khép hờ, hàng mi dài run nhẹ như cánh bướm. Dưới ánh đèn mờ, ngũ quan của anh càng thêm tinh xảo, đẹp đến mức khiến Tăng Miên bất giác nín thở.
Nhưng ngay khi cô còn đang ngỡ ngàng, giọng nói trầm ấm của Ứng Chỉ vang lên trong đầu cô, không phải từ miệng anh, mà như một dòng suy nghĩ chảy thẳng vào tâm trí. Miên Miên, hôm nay nàng mặc váy trắng, trông thật xinh đẹp. Tôi đã nhìn lén nàng cả tiết học, nhưng lại không dám nói gì. Tôi đúng là đồ ngốc. Tang Miên giật mình, cô có thể nghe được suy nghĩ của Ứng Chỉ. Và những lời này, là anh đang nghĩ về cô sao? Cô nhớ lại buổi sáng ở lớp, khi cô mặc chiếc váy trắng mà Khương Linh khen là đẹp như tiên nữ. Hóa ra Ứng Chỉ cũng để ý. Cô chưa kịp tiêu hóa thông tin, thì giọng nói nội tâm của Ứng Chỉ lại tiếp tục, lần này mang theo chút tiếc nuối. Tôi thật muốn nói với nàng rằng tôi thích nàng từ lâu rồi. Nhưng nàng luôn cười với mọi người, liệu có để ý đến một kẻ như tôi không? Còn 65 ngày nữa là sinh nhật nàng. Tôi phải đợi đến lúc đó để tỏ tình, nhất định không được thất bại. Tang Miên cảm thấy tim mình như bị bóp chặt. 65 ngày, tỏ tình. Cô tính toán nhanh, đó là ngay sau sinh nhật 22 tuổi của cô. Ứng Chỉ đã lên kế hoạch từ bao giờ vậy? Và anh thích cô từ lâu rồi. Cô nhớ lại những lần Ứng Chỉ ngồi ở góc lớp, ánh mắt lạnh lùng lướt qua cô, nhưng giờ đây, cô nhận ra, có lẽ đó không phải lạnh lùng, mà là sự che giấu vụng về của một chàng trai đang yêu thầm. Đột nhiên, Ứng Chỉ trở mình, bàn tay anh vô tình chạm vào chiếc nhẫn, tức là chạm vào Tang Miên. Một luồng cảm giác ấm áp kỳ lạ lan tỏa trong cô, như thể trái tim cô và anh đang hòa nhịp. Giọng nói nội tâm của anh lại vang lên, lần này đầy phấn khích. Nàng có biết không, hôm qua tôi nhặt được khuyên tai của nàng. Tôi giữ nó như báu vật, chỉ sợ nàng phát hiện ra tôi kỳ quái. Miên Miên, tôi thật sự rất thích nàng. Khuyên tai? Tang Miên sững sờ. Cô nhớ ra vài tuần trước, cô làm mất một chiếc khuyên tai hình hoa tulip, nghĩ rằng nó đã rơi đâu đó trong ký túc xá. Hóa ra là Ứng Chỉ nhặt được, và anh còn giữ nó như báu vật. Cô cảm thấy má mình nóng bừng, vừa ngượng ngùng vừa xúc động. Nhưng ngay lúc ấy, một tiếng ho khan từ giường bên cạnh cắt ngang dòng suy nghĩ của cô. Trần Vĩ, bạn cùng phòng của Ứng Chỉ, ngồi dậy, lẩm bẩm, "Chí ca, cậu lại nói mớ nữa à? Nửa đêm cứ gọi tên Tang Miên, làm tôi không ngủ được." Ứng Chỉ giật mình tỉnh giấc, ánh mắt mơ màng nhìn Trần Vĩ. Anh lẩm bẩm, "Nói nhảm gì đấy? Tôi đâu có nói mớ." Nhưng trong lòng, giọng nói nội tâm của anh lại vang lên, đầy hoảng loạn. Trời ơi, Trần Vĩ nghe thấy rồi. Nếu Miên Miên biết tôi nửa đêm gọi tên nàng, chắc chắn sẽ nghĩ tôi là kẻ biến thái. Tang Miên suýt bật cười. Biến thái? Không, cô chỉ thấy anh đáng yêu đến lạ. Nhưng trước khi cô kịp nghĩ thêm, khung cảnh trước mắt mờ đi và cô thấy mình trở lại căn phòng ký túc xá nữ, nằm trên giường, như thể vừa tỉnh dậy từ một giấc mơ. Cô ngồi bật dậy, tim vẫn đập thình thịch. Nhìn ra ban công, chậu hoa tulip vẫn lặng lẽ đứng đó, như đang chờ cô khám phá thêm bí mật. Tang Miên ôm mặt, lẩm bẩm, Ứng Chỉ, anh rốt cuộc là ai? Tại sao tôi lại rung động vì anh thế này? Sáng hôm đó, Tang Miên đến lớp với tâm trạng rối bời. Cô liếc nhìn góc phòng, nơi Ứng Chỉ thường ngồi, nhưng chỗ đó trống không. Cô cau mày, cảm thấy bất an. Giờ nghỉ, cô kéo Trần Vĩ ra một góc, cô giữ giọng bình tĩnh, Ứng Chỉ đâu? Sao hôm nay không đến lớp? Trần Vĩ gãi đầu, ngạc nhiên, cậu ấy sốt cao, nằm ở phòng y tế từ tối qua. Sao cậu biết? Tôi chưa nói gì mà. Tang Miên cứng người, không biết trả lời thế nào. Cô chỉ lẩm bẩm, đoán thôi. Nhưng trong lòng, một cảm giác lo lắng dâng lên. Ứng Chỉ bị bệnh, có phải vì lạnh ở ban công đêm nào không? Cô cắn môi, tự nhủ rằng mình đang nghĩ ngợi lung tung. Nhưng sâu thẳm trong tim, cô biết, từ khoảnh khắc nghe được những lời thì thầm qua chiếc nhẫn, cô đã không thể xem Ứng Chỉ như một người bạn học bình thường nữa. Cô đứng đó, ánh mắt vô thức hướng về phía phòng y tế, lòng đầy những câu hỏi chưa lời đáp. Bí mật giữa cô và Ứng Chỉ, liệu có phải chỉ là một giấc mơ, hay là định mệnh đang dẫn dắt họ đến gần nhau hơn? Chương 4, cuộc chạm mặt ở đại hội thể thao. Sân vận động của trường đại học rực rỡ dưới ánh nắng vàng rực, tiếng hò reo của sinh viên vang vọng khắp khán đài. Đại hội thể thao thường niên đang diễn ra sôi nổi, với những lá cờ đủ màu tung bay trong gió. Tang Miên đứng ở khu vực đích đến, tay cầm chai nước, ánh mắt lấp lánh khi nhìn về đường chạy. Khương Linh, cô bạn thân đứng bên cạnh, huých vai cô, cười tinh nghịch, "Miên Miên, hôm nay Ứng Chỉ chạy 100m đấy. Cậu không định cổ vũ cho người tôi à?" Tang Miên đỏ mặt, lườm Khương Linh, "Cổ vũ cái gì? Tớ chỉ bị cậu lôi đến đây thôi." Nhưng trong lòng, cô không thể phủ nhận sự tò mò. Sau những đêm kỳ lạ với chậu hoa và chiếc nhẫn, hình ảnh Ứng Chỉ trong cô đã thay đổi. Anh không còn là chàng trai lạnh lùng ở góc lớp, mà là một bí ẩn khiến trái tim cô rung lên từng nhịp. Tiếng còi khởi động vang lên, và trên đường chạy, Ứng Chỉ xuất hiện. Anh mặc bộ đồ thể thao xanh đậm, vóc dáng cao lớn nổi bật giữa đám đông. Khi anh cúi người vào tư thế xuất phát, ánh mắt sắc bén như một con báo săn, khiến Tang Miên bất giác nín thở. Tiếng súng nổ, và Ứng Chỉ lao đi như một cơn gió, bỏ xa các đối thủ. Đám đông reo hò, nhưng Tang Miên chỉ nghe thấy nhịp tim mình đập thình thịch. Anh băng qua vạch đích đầu tiên, mái tóc ướt mồ hôi dính vào trán, hơi thở dồn dập nhưng vẫn toát lên vẻ cuốn hút khó cưỡng. Tang Miên nắm chặt chai nước, không biết tại sao mình lại hồi hộp đến vậy. Khương Linh đẩy cô về phía trước, thì thầm, "Đi đi, đưa nước cho người tôi, cơ hội trời cho đấy." Tang Miên lườm bạn, nhưng đôi chân lại không nghe lời, bước về phía Ứng Chỉ.
Anh đang đứng giữa đám bạn, điều chỉnh hơi thở, ánh mắt lơ đãng nhìn quanh. Khi thấy Tăng Miên tiến đến, đôi mắt anh sáng lên, nhưng gương mặt vẫn giữ vẻ bình thản. Tăng Miên hít sâu, mỉm cười, đưa chai nước ra. Ứng Chỉ, chúc mừng, cậu chạy nhanh thật đấy. Ứng Chỉ nhận chai nước, ngón tay vô tình chạm vào tay cô. Một luồng điện nhỏ chạy qua cả hai, khiến Tăng Miên giật mình, còn Ứng Chỉ thì cứng người. Anh mở nắp chai, uống một ngụm, cố che giấu sự lúng túng. Nhưng trong đầu anh, một giọng nói nội tâm mà Tăng Miên đã quen thuộc lại vang lên. Trời ơi, Miên Miên đưa nước cho tôi. Chai nước này là của nàng, tôi phải giữ mãi mãi. Nhưng mà, tóc tôi rối quá, chắc trông xấu lắm. Lỡ nàng thấy tôi lụng thụng thì sao? Tăng Miên suýt bật cười. Xấu? Anh vừa chạy xong, mồ hôi lấp lánh trên trán, trông như nam thần bước ra từ phim thanh xuân ấy. Cô lắc đầu, cố giữ vẻ tự nhiên, nhưng ánh mắt không rời khỏi anh. Buổi chiều, Khương Linh và bạn trai lôi cả nhóm đi ăn liên hoan để chúc mừng chiến thắng. Tăng Miên bị ép ngồi cạnh Ứng Chỉ trong ghế lô ấm cúng của nhà hàng. Không khí náo nhiệt với tiếng cười nói, nhưng Tăng Miên chỉ để ý đến Ứng Chỉ. Anh dựa vào ghế, tay cầm ly nước, thi thoảng trả lời bạn bè vài câu, nhưng ánh mắt lại lén lút liếc cô. Tăng Miên nhịn không nổi, quyết định trêu anh một chút. Khi cô cúi người lấy ấm nước, cô cố ý để tay chạm nhẹ vào ngón tay Ứng Chỉ. Anh giật mình, suýt làm đổ ly, mặt đỏ bừng. Tăng Miên giả vờ ngây thơ, cậu không sao chứ? Không, không sao. Ứng Chỉ cúi đầu, giọng nhỏ xíu. Nhưng trong lòng, anh đang gào thét, Miên Miên chạm vào tay tôi. Nàng cố ý, đúng không? Ôi, tim tôi sắp nổ rồi. Nhưng mà, tôi phải bình tĩnh, không thể để nàng thấy tôi ngốc nghếch thế này. Tăng Miên mím môi, cố nhịn cười. Cô không ngờ Ứng Chỉ bên ngoài lạnh lùng lại có nội tâm phong phú đến vậy. Càng tiếp xúc, cô càng thấy anh đáng yêu, và trái tim cô cũng bắt đầu dao động. Bữa ăn trở nên sôi động hơn khi Trần Vĩ đề nghị chơi nói thật hay hành động. Đến lượt Tăng Miên, cô chọn nói thật. Khương Linh cười gian, hỏi ngay, Miên Miên, hiện tại cậu có người mình thích không? Tăng Miên thoáng khựng lại, ánh mắt vô thức liếc sang Ứng Chỉ. Anh đang nhìn cô, đôi mắt sáng rực như đang chờ đợi điều gì. Cô hít sâu, mỉm cười, có. Cả bàn ồ lên, Trần Vĩ huýt sáo trêu chọc. Ứng Chỉ vẫn im lặng, nhưng bàn tay nắm ly nước siết chặt, và giọng nói nội tâm của anh lại vang lên trong đầu Tăng Miên. Nàng thích ai? Là tôi, đúng không? Không, không thể, chắc là người khác. Ôi, tôi ghen tị muốn chết rồi. Nhưng mà, nếu nàng thích tôi sẽ là người hạnh phúc nhất. Tăng Miên nhìn Ứng Chỉ, khóe môi cong lên. Cô không trả lời câu hỏi của bạn bè, nhưng ánh mắt cô như muốn nói với anh rằng, cậu đoán xem, người đó là ai. Bữa liên hoan kết thúc trong tiếng cười, nhưng Tăng Miên biết, khoảnh khắc này đã đánh dấu một bước tiến mới trong mối quan hệ của cô và Ứng Chỉ. Dưới ánh đèn ấm áp của nhà hàng, cô cảm nhận được một sợi dây vô hình đang kéo họ gần nhau hơn, và trái tim cô, lần đầu tiên, rung lên vì một chàng trai tên Ứng Chỉ. Chương 5, lời thì thầm qua màn đêm. Màn đêm buông xuống, ánh trăng treo lơ lửng trên bầu trời, hắt những tia sáng bạc xuống ký túc xá nữ. Tăng Miên nằm trên giường, đôi mắt mở to, không tài nào chợp mắt. Sau buổi liên hoan hôm trước, hình ảnh Ứng Chỉ với gương mặt đỏ bừng khi bị cô chạm tay và ánh mắt sáng rực khi cô nói có người mình thích, cứ lởn vởn trong đầu cô. Cô xoay người, ôm gối, lẩm bẩm, Tăng Miên, mày bị điên rồi. Sao cứ nghĩ về cậu tôi mãi thế? Nhưng ngay lúc ấy, một cảm giác kỳ lạ ập đến, như thể cô bị kéo vào một không gian khác. Khi cô mở mắt, cô lại thấy mình ở trong ký túc xá nam, không phải với tư cách là Tăng Miên, mà là chiếc nhẫn bạc trên ngón tay Ứng Chỉ. Anh đang ngồi trên giường, ánh đèn bàn hắt lên gương mặt anh, làm nổi bật đường nét sắc sảo nhưng dịu dàng. Trong tay anh là một chiếc khuyên tai hình hoa tulip, chính là chiếc khuyên tai mà cô từng làm mất. Tăng Miên chưa kịp định thần, giọng nói nội tâm của Ứng Chỉ đã vang lên, đầy day dứt. Miên Miên, tôi thật muốn nói với nàng rằng tôi thích nàng. Nhưng nàng từng nói trước 22 tuổi không được yêu, vì sẽ cản trở tài vận. Tôi không muốn làm nàng khó xử. Chỉ cần nàng vui, tôi nguyện chờ thêm bao lâu cũng được. Tăng Miên sững sờ. Câu nói đó, cô nhớ ra rồi. Đó chỉ là lời nói đùa để từ chối một nam sinh keo kiệt, vậy mà Ứng Chỉ lại tin thật. Cô muốn hét lên rằng đó chỉ là nói bừa, nhưng cô chỉ là một chiếc nhẫn, không thể lên tiếng. Đột nhiên, Ứng Chỉ nhìn thẳng vào chiếc nhẫn, đôi mắt sáng lấp lánh như chứa cả bầu trời sao. Anh thì thầm, Miên Miên, nếu nàng ở đây, tôi sẽ nói rằng tôi thích nàng từ lần đầu gặp ở ga tàu điện ngầm. Nàng có biết không, nụ cười của nàng ngày hôm đó đã cứu rỗi tôi. Tăng Miên cảm thấy tim mình như ngừng đập. Ga tàu điện ngầm. Cô mơ hồ nhớ lại lần giúp một nam sinh đẩy dương hành lý, nhưng không ngờ đó lại là Ứng Chỉ. Hóa ra, từ khoảnh khắc ấy, anh đã thích cô. Cô muốn trả lời, muốn nói rằng cô cũng đang rung động vì anh, nhưng trước khi cô kịp nghĩ thêm, một giọng nói vang lên từ chiếc nhẫn, chính là giọng của cô. Ứng Chỉ, là tôi đây, tôi ở trong chiếc nhẫn. Ứng Chỉ giật mình, suýt làm rơi khuyên tai. Anh nhìn chiếc nhẫn, giọng run run, Miên Miên, thật là nàng sao? Tăng Miên không biết tại sao mình lại có thể nói, nhưng cô không muốn bỏ lỡ cơ hội. Cô mỉm cười, dù chỉ là trong tâm trí, là tôi. Ứng Chỉ, cậu đừng ngốc nữa.
câu nói về tài vận chỉ là nói đùa thôi. Cậu thích tôi thật sao? Ứng Chỉ ngồi bật dậy, tóc tai lòa xòa, gương mặt đỏ bừng. Anh vuốt tóc, cố chỉnh lại dáng vẻ, nhưng giọng nói vẫn đầy lúng túng. Tôi không ngốc. Miên Miên, tôi thật sự thích cậu, thích từ rất lâu rồi. Cậu có giận tôi không? Tang Miên bật cười, cảm giác ấm áp lan tỏa trong lòng. Không giận, nhưng cậu phải hứa, không được tự mình nghĩ lung tung nữa, được không? Ứng Chỉ gật đầu lia lịa, dù cô không thấy được. Giọng anh trở nên dịu dàng. Được, tôi hứa. Miên Miên, cô ấy có thể nghe được suy nghĩ của tôi, vậy tôi cũng muốn nghe, cô ấy có thích tôi không? Tang Miên thoáng khựng lại, cô chưa sẵn sàng để nói ra, nhưng trái tim cô đã trả lời thay. Cô thì thầm, cậu đoán xem. Trước khi Ứng Chỉ kịp đáp, khung cảnh mờ đi và Tang Miên thấy mình trở lại giường của ký túc xá nữ. Cô ôm gối, mặt nóng bừng, không thể tin nổi mình vừa trò chuyện với Ứng Chỉ qua một chiếc nhẫn. Nhưng nụ cười của cô không giấu được niềm vui. Cô biết, từ giờ, cô và Ứng Chỉ đã chia sẻ một bí mật mà không ai khác hiểu được. Sáng hôm sau, Tang Miên đến lớp với tâm trạng nhẹ nhàng hơn. Cô liếc nhìn Ứng Chỉ ở góc phòng, anh vẫn giữ vẻ lạnh lùng như thường lệ, nhưng khi ánh mắt họ chạm nhau, khóe môi anh khẽ cong lên. Tang Miên mỉm cười đáp lại, cảm nhận được một sợi dây vô hình đang kết nối hai người. Nhưng niềm vui ấy không kéo dài lâu. Buổi chiều, khi Tang Miên đang đứng dưới gốc cây phượng trong sân trường, một giọng nói trầm ấm vang lên sau lưng cô. Miên Miên, lâu rồi không gặp. Cô quay lại, sững sờ khi thấy Lâm Thâm, người bạn thanh mai trúc mã mà cô từng thân thiết. Anh mặc áo sơ mi trắng, nụ cười ôn nhu như ánh nắng mùa đông, nhưng ánh mắt lại mang chút u buồn. Tang Miên mỉm cười, nhưng trong lòng lại dâng lên một cảm giác bất an. Lâm Thâm, sao cậu lại ở đây? Lâm Thâm bước đến gần, ánh mắt dịu dàng, tớ chỉ muốn gặp cậu một chút, trước khi mọi thứ thay đổi. Tang Miên cau mày, không hiểu ý anh, nhưng sâu thẳm trong lòng, cô cảm nhận được một cơn sóng ngầm đang đến, sẵn sàng làm xáo trộn bí mật giữa cô và Ứng Chỉ. Cô đứng đó, ánh mắt vô thức nhìn về phía tòa nhà lớp học, nơi Ứng Chỉ đang ở, và tự hỏi, liệu anh có nghe được tiếng lòng cô lúc này không? Chương 6, ghen tuông và hiểu lầm. Chiều tà, ánh hoàng hôn nhuộm vàng sân trường, phủ lên những hàng cây phượng một lớp ánh sáng ấm áp. Tang Miên đứng dưới gốc cây, đối diện Lâm Thâm, lòng đầy cảm giác bất an. Nụ cười dịu dàng của Lâm Thâm như muốn kéo cô về những ngày thơ ấu, nhưng ánh mắt anh lại chứa đựng một nỗi buồn khó tả. Miên Miên, anh lên tiếng, giọng trầm ấm, tớ chỉ muốn gặp cậu một lần, để nói rằng tớ luôn trân trọng những kỷ niệm của chúng tôi. Tang Miên mỉm cười gượng gạo, không biết đáp lại thế nào. Cô và Lâm Thâm từng thân thiết, nhưng đó chỉ là tình bạn thuần khiết của tuổi trẻ. Cô mở miệng, định nói gì đó, thì một cơn gió mạnh bất ngờ thổi qua, kèm theo một bóng dáng cao lớn lao tới như cơn lốc. Ầm, Lâm Thâm ngã xuống đất, gương mặt ôn nhu thoáng hiện vẻ sững sờ. Trước khi Tang Miên kịp phản ứng, cô thấy Ứng Chỉ đứng đó, nắm đấm siết chặt, ánh mắt sắc lạnh như lưỡi dao. Cậu là ai? Dám đứng gần Miên Miên của tôi thế à? Giọng anh trầm xuống, mang theo sự giận dữ hiếm thấy. Tang Miên sững người, tim đập thình thịch. Miên Miên của tôi? Cô chưa bao giờ thấy Ứng Chỉ như thế này, không còn là chàng trai ngây ngô lẩm bẩm qua chậu hoa hay chiếc nhẫn, mà là một người đàn ông sẵn sàng bảo vệ cô bằng mọi giá. Nhưng cô nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, chạy đến kéo tay Ứng Chỉ. Cậu dừng lại, đây là Lâm Thâm, bạn cũ của tớ. Ứng Chỉ không nhúc nhích, ánh mắt vẫn khóa chặt vào Lâm Thâm, như thể chỉ cần anh tôi cử động, anh sẽ lao tới lần nữa. Lâm Thâm chậm rãi đứng dậy, phủi bụi trên áo, nở nụ cười nhạt. Miên Miên, xem ra tớ đến không đúng lúc. Tớ đi trước đây. Anh quay người rời đi, bóng lưng cao lớn dần khuất dưới ánh hoàng hôn. Tang Miên quay sang Ứng Chỉ, cau mày, cậu làm gì vậy? Lâm Thâm chỉ đến chào tớ thôi. Nhưng trước khi Ứng Chỉ kịp trả lời, cô giả vờ ôm bụng, nhăn mặt, ai ra, bụng tớ đau quá. Ứng Chỉ lập tức hoảng hốt, cơn giận tan biến. Anh cúi xuống, lo lắng, Miên Miên, cậu sao vậy? Tôi đưa cậu đi phòng y tế ngay. Không chờ cô phản ứng, anh bế cô lên, đôi tay rắn chắc ôm cô chặt như sợ cô biến mất. Tang Miên đỏ mặt, vùi đầu vào ngực anh, vừa ngượng vừa buồn cười. Cô chỉ giả vờ để ngăn anh đánh người, ai ngờ anh lại phản ứng mạnh thế này. Dọc đường đến phòng y tế, ánh mắt của các sinh viên đổ dồn vào họ, tiếng xì xào vang lên khắp sân trường. Tang Miên đội mũ thấp xuống, thầm cầu mong ngày mai không trở thành tâm điểm bàn tán. Đi được một đoạn, cô vỗ nhẹ cánh tay Ứng Chỉ, thả tớ xuống đi, tớ không sao đâu. Ứng Chỉ nửa tin nửa ngờ, ánh mắt vẫn lo lắng, cậu đừng lừa tôi, vừa nãy trông cậu đau lắm. Tang Miên bật cười, nhìn thẳng vào mắt anh, cậu không phải có thể nghe được suy nghĩ của tớ sao? Nếu tớ thật sự đau, cậu nghĩ tớ còn tâm trí đứng đây nói chuyện với cậu à? Ứng Chỉ ngẩn ra, rồi chậm rãi đặt cô xuống, gương mặt thoáng đỏ. Anh gãi đầu, lẩm bẩm, tôi chỉ lo cho cậu thôi. Nhưng trong lòng, giọng nói nội tâm của anh lại vang lên, đầy tủi thân, nàng trách tôi rồi. Nhưng thấy nàng nói chuyện với tên kia, tôi không chịu nổi. Nếu nàng thích hắn, tôi biết làm sao đây. Tang Miên mím môi, cố nhịn cười. Cô bước đến gần, nhón chân, bất ngờ hôn nhẹ lên má trái của Ứng Chỉ. Đây là phần thưởng vì cậu lo cho tớ. Đừng nghĩ lung tung nữa, được không?
Ứng Chỉ đứng sững, gương mặt đỏ rực như quả táo chín. Anh chạm vào má, miệng lắp bắp, "Miên, Miên Miên, nàng." Trong lòng anh, một trận pháo hoa nổ tung, nàng hôn tôi. Trời ơi, tôi đang mơ sao? Miên Miên hôn tôi, nàng chắc chắn thích tôi. Tang Miên quay người, che giấu nụ cười, bước đi trước. "Đi nào, tớ đói rồi. Cậu mời tớ đi ăn đi, xem như chuộc lỗi vì đánh bạn tớ." Ứng Chỉ vội chạy theo, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng. Tối hôm đó, họ cùng nhau dạo phố ăn vặt sau trường. Dưới ánh đèn neon lấp lánh, Tang Miên cầm que xiên nướng, còn Ứng Chỉ xách đầy túi đồ ăn, cẩn thận che chắn mỗi khi đám đông chen lấn. Không khí giữa họ nhẹ nhàng như làn gió xuân, nhưng khi ngồi xuống một góc quán nhỏ, Ứng Chỉ bất ngờ trầm ngâm. "Miên Miên," anh lên tiếng, giọng thấp xuống, "cậu có bao giờ cảm thấy cô đơn không?" Tang Miên ngẩng đầu, bất ngờ trước câu hỏi. Cô nhìn vào mắt anh, thấy một nỗi buồn thoáng qua. Ứng Chỉ mỉm cười nhạt, tiếp tục, "Tôi từ nhỏ đã quen sống một mình. Ba mẹ ly hôn, họ có gia đình mới, còn tôi như quả bóng bị đá qua đá lại. Chỉ khi gây rắc rối, họ mới nhớ đến tôi." Tang Miên lặng người, tim như bị bóp chặt. Cô chưa bao giờ nghĩ Ứng Chỉ, người luôn tỏ ra mạnh mẽ, lại mang trong mình nỗi đau như vậy. Cô đặt que xiên xuống, nhẹ nhàng nắm tay anh. "Ứng Chỉ, cậu không cô đơn nữa. Cậu có tớ, có Trần Vĩ, có Khương Linh, và tớ sẽ không để cậu một mình." Ứng Chỉ nhìn cô, đôi mắt sáng lên như chứa cả ngàn vì sao. Anh siết nhẹ tay cô, giọng run run, "Miên Miên, cảm ơn nàng." Trong lòng anh, giọng nói nội tâm vang lên, dịu dàng như một lời hứa, "Từ giờ, tôi chỉ cần nàng. Dù thế giới có quay lưng, nàng là cả thế giới của tôi." Đêm ấy, khi ánh đèn phố dần tắt, Tang Miên bước về ký túc xá với trái tim ấm áp. Cô biết, sau cơn ghen tuông và hiểu lầm, cô và Ứng Chỉ đã tiến thêm một bước, gần nhau hơn bao giờ hết. Nhưng cô cũng cảm nhận được một thử thách mới đang chờ đợi họ, và cô phải mạnh mẽ để giữ lấy hạnh phúc vừa chớm nở này. Chương 7, giấc mộng định mệnh. Mưa lất phất rơi trên sân trường, những hạt nước nhỏ li ti lấp lánh dưới ánh đèn đường. Tang Miên ngồi trong tiệm trà sữa gần cổng trường, đối diện Lâm Thâm. Không khí giữa họ trầm lắng, khác xa những ngày thơ ấu từng đầy áp tiếng cười. Lâm Thâm khuấy nhẹ ly trà, ánh mắt u buồn, "Miên Miên, tớ sắp ra nước ngoài. Cả gia đình tớ sẽ định cư ở đó. Hôm nay, tớ đến để từ biệt cậu." Tang Miên nắm chặt ly trà, lòng dâng lên một cảm giác khó tả. Cô và Lâm Thâm từng là bạn thân, nhưng giờ đây, trái tim cô đã thuộc về Ứng Chỉ. Cô mỉm cười, cố giữ giọng nhẹ nhàng, "Lâm Thâm, cảm ơn cậu vì tất cả. Tớ chúc cậu hạnh phúc." Lâm Thâm nhìn cô, nụ cười nhạt dần, "Nghe nói nam sinh lần trước đánh tớ là bạn trai cậu. Miên Miên, tớ chỉ mong cậu được hạnh phúc. Nếu cậu đã chọn cậu ấy, tớ sẽ không làm phiền nữa." Anh đứng dậy, để lại một câu cuối, "Tạm biệt, Miên Miên." Tang Miên nhìn bóng lưng Lâm Thâm khuất dần trong màn mưa, lòng thoáng xót xa. Cô không biết rằng lời từ biệt này sẽ dẫn cô vào một giấc mộng định mệnh, làm thay đổi tất cả. Đêm đó, Tang Miên chìm vào giấc ngủ với tâm trạng nặng nề. Trong mơ, cô thấy mình mặc váy cưới đỏ rực, đứng bên Lâm Thâm trong một hôn lễ lộng lẫy. Nhưng ánh sáng đỏ ấy dần biến thành máu, loang lổ trên sàn nhà. Hình ảnh chuyển cảnh, cô nằm trên giường bệnh, cơ thể yếu ớt, hơi thở mong manh. Bên cạnh cô, Ứng Chỉ quỳ bên giường, đôi mắt đỏ hoe, khóc như một đứa trẻ. Anh nắm tay cô, lẩm bẩm, "Miên Miên, đừng rời xa tôi. Tôi xin thần linh, chỉ cần nàng sống, tôi nguyện đánh đổi tất cả." Tang Miên muốn vươn tay lau nước mắt cho anh, nhưng cơ thể cô như bị trói chặt. Cô thấy một cuốn nhật ký mở ra trước mắt, trên trang giấy là nét chữ quen thuộc của Ứng Chỉ, "Thần minh tại thượng." Ứng Chỉ khẩn cầu, nguyện từ bỏ tất cả, đổi lấy Tang Miên bình an. "Tôi yêu nàng." Nhưng chưa kịp nói lời yêu, cô hét lên, cô thoát khỏi giấc mơ, nhưng nỗi đau như lưỡi dao cắt qua làn da khiến cô nghẹt thở. Khi cô giật mình tỉnh dậy, gối đã ướt đẫm nước mắt. Tang Miên ôm ngực, hơi thở dồn dập, cảm giác sợ hãi vẫn bám lấy cô. Giấc mơ ấy chân thực đến đáng sợ, như một lời cảnh báo rằng nếu cô không nắm giữ hạnh phúc hiện tại, cô sẽ mất Ứng Chỉ mãi mãi. Cô ngồi dậy, nhìn ra ban công. Chậu hoa tulip hồng phấn vẫn lặng lẽ đứng đó, như nhắc cô về những đêm kỳ diệu bên Ứng Chỉ. Tang Miên siết chặt tay, thì thầm, "Ứng Chỉ, tớ sẽ không để cậu rời xa tớ. Không bao giờ." Giấc mơ đã giúp cô nhận ra, cô không chỉ thích Ứng Chỉ, cô yêu anh, sâu sắc hơn cô tưởng. Ngày sinh nhật 22 tuổi của Tang Miên đang đến gần, và cô quyết định biến nó thành một cột mốc đáng nhớ. Cô muốn nói với Ứng Chỉ rằng cô yêu anh, không cần thuật đọc tâm, không cần giấc mơ, chỉ cần trái tim cô. Nhưng cô muốn làm điều đó thật đặc biệt, để anh mãi mãi không quên. Cô lén liên lạc với Trần Vĩ, nhờ anh nghĩ cách đưa Ứng Chỉ đến một địa điểm bí mật. "Vĩ, cậu phải giúp tớ. Tớ muốn chuẩn bị một bất ngờ cho Ứng Chỉ, nhưng không được để cậu ấy nghi ngờ." Tang Miên thì thầm, ánh mắt lấp lánh. Trần Vĩ cười gian, "Yên tâm, Chỉ ca mà biết cậu làm gì cho cậu ấy, chắc chắn sẽ cảm động đến khóc luôn. Nhưng cậu định làm gì? Tỏ tình à?" Tang Miên đỏ mặt, lườm anh, "Cậu lo việc của cậu đi, đừng hỏi nhiều." Nhưng trong lòng, cô đã hình dung ra khung cảnh, một căn phòng nhỏ ngập ánh đèn vàng, hoa tươi phủ kín sàn, và cô, trong chiếc váy trắng tinh khôi, sẽ nói với Ứng Chỉ rằng cô muốn bên anh mãi mãi.
Cô bắt tay vào chuẩn bị, từ việc chọn địa điểm, trang trí đến việc giấu Khương Linh để tránh bị lộ. Mỗi đêm, cô ngồi trong ký túc xá, tỉ mỉ viết một tấm thiệp, dòng chữ run run, "Ứng Chỉ, cậu có muốn cùng tớ viết nên câu chuyện của chúng tôi không?" Cô mỉm cười, tưởng tượng gương mặt ngây ngô của Ứng Chỉ khi nhận được nó. Nhưng cô không biết rằng, Ứng Chỉ cũng đang âm thầm chuẩn bị một món quà cho sinh nhật cô. Trong ký túc xá nam, anh ngồi dưới ánh đèn bàn, cẩn thận khắc tên Miên Miên lên một chiếc nhẫn bạc, ánh mắt dịu dàng như chứa cả bầu trời. Giọng nói nội tâm của anh vang lên, dù Tăng Miên không còn nghe được, "Miên Miên, tôi muốn tặng nàng cả thế giới, nhưng trước tiên, tôi muốn tặng nàng trái tim tôi." Ngày sinh nhật đến gần, Tăng Miên vừa hồi hộp vừa lo lắng. Cô đứng trước gương, vuốt nhẹ chiếc váy trắng, thì thầm, "Ứng Chỉ, cậu nhất định phải đến. Tớ đang đợi cậu để nói lời mà tớ đã giữ trong lòng quá lâu." Ngoài kia, mưa đã tạnh, ánh trăng lại sáng lên, như chứng kiến lời hứa thầm lặng của cô. Tăng Miên biết, giấc mộng định mệnh không phải để chia cắt họ, mà là để nhắc cô trân trọng người con trai đã yêu cô bằng cả trái tim. Cô bước ra khỏi phòng, lòng đầy quyết tâm, sẵn sàng cho khoảnh khắc sẽ thay đổi cả đời họ. Chương 8, lời hứa dưới ánh đèn. Đêm sinh nhật 22 tuổi của Tăng Miên lung linh như một giấc mơ. Một căn phòng nhỏ bên hồ được trang trí tỉ mỉ, ánh đèn vàng ấm áp treo lơ lửng trên trần, phản chiếu lên những cánh hoa hồng trải đầy sàn. Ở giữa căn phòng, một chiếc bàn nhỏ đặt tấm thiệp handwritten của Tăng Miên, dòng chữ run run, "Ứng Chỉ, cậu có muốn cùng tớ viết nên câu chuyện của chúng tôi không?" Bên ngoài, mặt hồ lấp lánh dưới ánh trăng, như đang chờ đợi một lời hứa định mệnh. Tăng Miên đứng trước gương, vuốt nhẹ chiếc váy trắng tinh khôi, trái tim đập mạnh như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Cô hít sâu, thì thầm với chính mình, "Tăng Miên, đây là lúc rồi. Cậu phải nói ra, để Ứng Chỉ biết cậu yêu cậu ấy." Cô mỉm cười, ánh mắt lấp lánh quyết tâm, rồi bước ra khỏi phòng chuẩn bị, sẵn sàng cho khoảnh khắc quan trọng nhất đời mình. Trong khi đó, tại ký túc xá nam, Ứng Chỉ bị Trần Vĩ lôi đi với lý do có việc gấp. Anh cau mày, tay nắm chặt hộp quà nhỏ trong túi, lẩm bẩm, "Trần Vĩ, cậu lại bày trò gì nữa? Hôm nay là sinh nhật Miên Miên, tôi phải đến gặp nàng." Trần Vĩ chỉ cười gian, đẩy anh vào xe, "Yên tâm, Chỉ ca, đảm bảo cậu sẽ bất ngờ." Khi Ứng Chỉ bước vào căn phòng bên hồ, anh sững sờ. Ánh đèn vàng dịu nhẹ, hương hoa hồng thoang thoảng, và Tăng Miên, cô gái anh yêu, đứng đó, đẹp như một nàng tiên bước ra từ ánh trăng. Váy trắng ôm lấy dáng người mảnh mai, mái tóc dài buông xõa, và đôi mắt cô sáng rực như chứa cả bầu trời đêm. Ứng Chỉ đứng lặng, quên cả thở, tim đập thình thịch như muốn vỡ ra. Tăng Miên mỉm cười, bước đến gần anh, giọng run run nhưng đầy kiên định, "Ứng Chỉ, cảm ơn cậu vì đã xuất hiện trong cuộc đời tớ. Từ những đêm kỳ lạ với chậu hoa, chiếc nhẫn, đến những khoảnh khắc khiến trái tim tớ rung động, cậu đã làm tớ nhận ra rằng tớ không thể sống thiếu cậu." Cô ngừng lại, hít sâu, rồi quỳ một gối xuống trước sự ngỡ ngàng của Ứng Chỉ. Cô lấy từ túi áo một chiếc hộp nhỏ, mở ra để lộ một cặp nhẫn bạc khắc hoa tulip tinh xảo. "Ứng Chỉ," cô ngẩng đầu, ánh mắt lấp lánh nước, "cậu có đồng ý để tớ ở bên cậu, cùng cậu viết nên câu chuyện của chúng tôi, mãi mãi không xa rời không?" Ứng Chỉ sững sờ, gương mặt đỏ bừng, đôi mắt thoáng ướt. Anh quỳ xuống trước cô, nắm lấy tay cô, giọng run run, "Miên Miên, nàng đang cầu hôn tôi sao? Trời ơi, tôi là người hạnh phúc nhất thế gian này." Anh cười, nụ cười rạng rỡ như ánh nắng, rồi kéo cô vào lòng, thì thầm, "Tôi đồng ý, Miên Miên. Tôi muốn bên em, không chỉ hôm nay, mà cả đời này." Tiếng vỗ tay vang lên từ góc phòng, nơi Trần Vĩ, Khương Linh và vài người bạn lén xuất hiện, reo hò chúc mừng. Tăng Miên đỏ mặt, vùi đầu vào ngực Ứng Chỉ, còn anh thì cười lớn, ôm cô chặt hơn. Anh lấy từ túi áo chiếc hộp quà của mình, mở ra để lộ một chiếc nhẫn bạc khắc tên Miên Miên. "Tôi cũng định tặng nàng chiếc nhẫn này," anh nói, giọng dịu dàng, "nhưng nàng nhanh chân hơn tôi rồi." Cả hai cùng cười, trao nhau chiếc nhẫn dưới ánh đèn lung linh. Ứng Chỉ đeo nhẫn cho Tăng Miên, ánh mắt anh sáng rực như lời thề, "Miên Miên, cậu có biết không? Tôi yêu cậu từ lần đầu gặp ở ga tàu điện ngầm, khi cậu mỉm cười và giúp tôi đẩy dương hành lý. Nụ cười ấy là ánh sáng của đời tôi." Tăng Miên cảm động, nước mắt lăn dài trên má. Cô nhón chân, hôn nhẹ lên môi anh, thì thầm, "Ứng Chỉ, tớ cũng yêu cậu." Từ những lời thì thầm trong đêm đến khoảnh khắc này, "Cảm ơn cậu đã yêu tớ." Nụ hôn của họ ngọt ngào như ánh trăng, kéo dài giữa tiếng vỗ tay và tiếng cười của bạn bè. Dưới ánh đèn vàng, họ ôm nhau, cảm nhận trái tim hòa nhịp, như thể cả thế giới chỉ còn lại hai người. Tăng Miên nhận ra, họ không cần thuật đọc tâm để hiểu nhau nữa. Tình yêu thật sự là khi trái tim nói thay mọi lời. Khi tiệc sinh nhật kết thúc, Tăng Miên và Ứng Chỉ nắm tay nhau bước ra bên hồ. Gió đêm thổi qua, mang theo hương hoa ngọt ngào. Ứng Chỉ cúi xuống, thì thầm bên tai cô, "Miên Miên, từ nay, mỗi ngày đều là sinh nhật của tôi, vì tôi có em." Tăng Miên mỉm cười, tựa đầu vào vai anh, ánh mắt hướng về mặt hồ lấp lánh. Cô biết, dù cuộc sống có bao thử thách, chỉ cần có Ứng Chỉ bên cạnh, cô sẽ không bao giờ sợ hãi. Dưới ánh trăng sáng, họ trao nhau lời hứa mãi mãi, và câu chuyện của họ, như những cánh hoa tulip, sẽ mãi nở rộ trong tim nhau. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, góc nhìn của Ứng Chỉ. Tôi, Ứng Chỉ, từng nghĩ cuộc đời mình giống như một con đường tối tăm, chẳng có ánh sáng,
chẳng có điểm dừng. Từ nhỏ, tôi lớn lên giữa những trận cãi vã của ba mẹ, giữa những lần bị đẩy qua đẩy lại như món đồ thừa thãi. Tôi học cách im lặng, giấu đi nụ cười, khóa chặt trái tim để không ai thấy tôi yếu đuối. Nhưng sâu thẳm trong lòng, tôi vẫn khao khát một ngày được ai đó nhìn thấy, được ai đó cần đến. Rồi tôi gặp Miên Miên vào một buổi chiều mưa ở ga tàu điện ngầm. Tôi vừa chuyển đến thành phố mới, kéo theo chiếc dương hành lý nặng trĩu, lòng đầy bất an. Đám đông hối hả, chẳng ai để ý đến một kẻ lạ mặt như tôi. Nhưng cô ấy xuất hiện với mái tóc buộc cao và nụ cười sáng như ánh nắng. "Cậu cần giúp không?" cô ấy hỏi, giọng trong trẻo như tiếng chuông gió. Tôi ngẩn người, chỉ biết gật đầu để cô ấy giúp tôi đẩy dương lên tàu. Khoảnh khắc ấy, trái tim tôi vốn đã đóng băng từ lâu, bất chợt rung lên. Từ đó, tôi bắt đầu dõi theo cô ấy. Ở lớp học, Miên Miên luôn là tâm điểm, với nụ cười rạng rỡ và ánh mắt lấp lánh. Tôi ngồi ở góc phòng, lặng lẽ quan sát, không dám đến gần. Tôi sợ ánh sáng của cô ấy sẽ làm lộ ra bóng tối trong tôi. Nhưng mỗi lần cô ấy cười, mỗi lần cô ấy vô tình liếc qua, tôi lại thấy cuộc sống này đáng sống hơn một chút. Tôi không biết tại sao mình lại biến thành chậu hoa hay chiếc nhẫn vào những đêm kỳ lạ. Có lẽ ông trời thương xót kẻ cô đơn như tôi, cho tôi cơ hội được gần cô ấy. Những đêm ấy, tôi thì thầm với Miên Miên, dù biết cô ấy không nghe thấy. Tôi kể cô ấy nghe về nỗi sợ của mình, về ước mơ được nắm tay cô ấy dưới ánh trăng. Tôi ngốc nghếch nghĩ rằng chỉ cần được ở bên cô ấy, dù chỉ là một chậu hoa, tôi cũng mãn nguyện. Nhưng Miên Miên đã nghe thấy. Cô ấy mang chậu hoa vào phòng, trò chuyện với chiếc nhẫn và nhìn tôi bằng ánh mắt mà tôi chưa từng dám mơ tới. Tăng Miên, cô gái của ánh sáng, đã bước vào thế giới của tôi, mang theo hơi ấm và hy vọng. Cô ấy không chê bai quá khứ của tôi, không sợ những góc tối trong lòng tôi. Cô ấy chỉ nắm tay tôi, nói rằng tôi không cô đơn nữa. Ngày cô ấy quỳ xuống dưới ánh đèn vàng lung linh và hỏi tôi có muốn cùng cô ấy viết nên câu chuyện của chúng tôi đã khóc. Không phải vì buồn, mà vì hạnh phúc quá lớn, lớn đến mức tôi sợ mình không xứng đáng. Nhưng Miên Miên ôm tôi, hôn tôi và nói rằng cô ấy yêu tôi. Lúc ấy, tôi biết tôi đã tìm thấy ngôi nhà thật sự của mình, không phải một nơi, mà là trái tim của cô ấy. Giờ đây, mỗi đêm, khi ánh trăng chiếu qua cửa sổ, tôi nhìn Miên Miên ngủ say bên cạnh, mái tóc xõa trên gối, nụ cười vẫn dịu dàng như ngày đầu gặp. Tôi không cần chậu hoa hay chiếc nhẫn nữa, vì cô ấy đã là cả thế giới của tôi. Tôi thì thầm vào tai cô ấy, như những đêm xa xưa, Miên Miên, cảm ơn em vì đã yêu anh. Anh hứa, cả đời này, anh sẽ dùng mọi hơi thở để che chở cho em. Ánh trăng ngoài kia vẫn sáng, nhưng ánh sáng thật sự của tôi là em, Tăng Miên, người đã rọi sáng lòng tôi, mãi mãi. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện lời thì thầm trong đêm đã khép lại, nhưng tình yêu của Tăng Miên và Ứng Trì chắc chắn vẫn khiến trái tim bạn rung động, đúng không? Bạn nghĩ sao về khoảnh khắc cầu hôn dưới ánh đèn? Hãy để lại bình luận chia sẻ cảm xúc của bạn và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện ngôn tình ngọt ngào khác trong kể chuyện đêm khuya. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe, hẹn gặp lại trong những đêm trăng sáng tiếp theo cùng Gina kể chuyện.